Với các tổ hợp tên lửa đạn đạo chiến thuật như Iskander, Iskander-M, Nga đã có trong tay một vũ khí đáng gờm, giúp cân bằng chiến lược và tạo sức mạnh răn đe đáng kể. Iskander không chỉ là một công cụ chiến lược trong thương thảo với Mỹ và NATO, mà còn là mối đe dọa đáng kể đối với các căn cứ quân sự của NATO ở châu Âu. Sự nguy hiểm của Iskander-M được thể hiện qua khả năng tàng hình và độ chính xác cao, khiến việc phòng thủ trở nên khó khăn. Vũ khí này không chỉ là kết quả của sự cân bằng trong thời kỳ chiến tranh lạnh, mà còn là biểu tượng cho sức mạnh quân sự hiện đại của Nga. Mời bạn xem video chi tiết trong phần video liên quan phía dưới.